Hôm nay đến tìm chúng ta là có chuyện gì sao? Hesi, chẳng dám giấu gì cô nương. Quả thực tôi có chuyện muốn cầu cạnh cô nương. Đường Mama chớ vội, cứ từ từ nói. Điều cô nương, mỗi năm tiệm gạo đều tăng giá, nhưng nếu quan phủ quản lý, cắn răng chịu đựng chảo loãng cũng tạm qua ngày. Nhưng năm nay, suốt cả mùa đông mọi người chẳng thể vào núi. Mỗi lần chỉ mua được khẩu phần ăn cho 3 ngày. Đáng ra cả chúng ta thì không sao, chỉ tội lũ trẻ đói khát không chịu nổi. Muốn hỏi xem quý phủ có dự trữ lương thực không? Xin cho ta mượn một ít, đợi tới vụ thu sẽ hoàn trả đủ số. Tuyệt đối không để cô nương chịu thiệt. Đường Mama, lương thực tăng giá từ khi nào? Nay tình hình trong thành ra sao? Quan phủ có nói lý do vì sao tăng giá không? Quan phủ chẳng nói gì cả, chỉ thấy dân gian đồn đại phía Sai Châu đang có chiến sự, phải tiết kiệm lương thực để làm quân nhu, chẳng rõ thực hư thế nào. Đường Mama, Thẩm hãy đợi chúng ta một lát, ta cùng muội muội vào kho xem sao. May mà ban đầu chúng ta dự trữ nhiều lương thực, chỉ 4 người chúng ta ăn, nửa năm cũng chẳng hết được. Nhưng nhìn tình hình hiện tại, em là vẫn chưa đủ. Hi hi hi, tỷ, chúng ta nên cho Đường Mama mượn bao nhiêu? Trước tiên cho mượn 100 cân lúa mạch, thêm ít cải trắng và củ, đợi nhà Thẩm ấy ăn hết. Nếu tình hình chưa chuyển biến thì tính chẳng rõ ngoài thành tình cảnh ra sao. Vạn nhất có quá nhiều bà tánh lầm than hơn cả nhà Thẩm, ta phải để dành lương thực giúp đỡ những người cần hơn. Tỷ nói chí lý, nếu chúng ta một lần cho đi quá nhiều, khiến kẻ khác biết được ắt sẽ sinh lòng tham. Lỡ như có kẻ làm liều, thì thật là lợi bất cập hại. Đường Mama, Thẩm tuyệt đối đừng nói với ai. Số lương thực này là mượn từ phủ tướng. Điều cô nương, ta hiểu mà, ta không dám làm phiền hai vị trong nhà già trẻ đang mong ngóng lương thực. Thế Hoa, muội về trước kiểm kê lại toàn bộ lương nhu trong nhà, xem rốt cuộc còn lại bao nhiêu. Ta và Trường Anh ra ngoài phố xem sao. Tỷ, muội muốn đi cùng hai người. Mấy người dạo một vòng quanh phố, tình hình cũng nắm được 7-8 phần. Quả thực giống như lời Đường Mama nói, nhưng lý do thiếu lương thực vẫn chưa rõ ràng. Quan phủ quy định mỗi người chỉ được mua khẩu phần 3 ngày. Giá cả tuy được kiểm soát, nhưng với dân thường vẫn quá cao. Hesi, có do hỏi được nguyên nhân tăng giá không? Có thực là đem đi làm quân lương không? Trên phố đang đồn đại như vậy, có kẻ cổ quyết nói rằng tận mắt thấy đội vận lương đi về hướng Sai Châu, chở đi tới mấy chục xe lương thực. Thực ra vụ mùa năm ngoài vốn đã thất thu, lại thêm mùa đông đến sớm, thương đội không tới, Hà Tây thiếu lương cũng là điều dễ hiểu. Quan phủ đã thỉnh cầu triều đình cứu viện chưa? Vẫn chưa nghe tin gì từ triều đình. Lương thảo có tới cũng ưu tiên cho Sa Châu trước, nhưng triều đình chắc cũng chẳng bỏ mặc hoàn toàn. Binh đao loạn lạc mấy năm nay, bà tánh Hà Tây vốn đã thưa thớt. Nếu còn ép họ phải bỏ xứ mà đi, thì dù có đánh thắng, Hà Tây này không có dân trấn giữ cũng vô dụng. Hesi, hy vọng là thế. Chỉ là triều đình xưa nay hành sự chậm chạp. Nhớ lại trận Đại Hồng Thủy năm đó, phải đợi hơn 1 tháng mới thấy người cứu tế tới. Chỉ sợ qua lại địa phương hèn nhát, chỉ muốn lấp liếm đợi đến mùa xuân là xong chuyện. Thế thì 2-3 tháng tới dân chúng khốn khổ lắm thay. Còn cái lều phát cháo kia, gọi là cháo nhưng thực chất chỉ là hồ bồ trộn cải trắng, nhưng nhìn cũng sạch sẽ. Nhiều người đợi từ lúc tờ mờ sáng, ngày 2 bữa chỉ trông chờ vào đó. Ta thấy bà tánh đi ăn cháo ăn mặc cũng không đến nỗi. Không giống hạng người trong nhà chẳng còn gì ăn. Có cơm miễn phí thì ai dạy gì không ăn mà lại nấu cơm nhà. Chỉ sợ những kẻ này cứ trực chờ ở đó, khiến những người thực sự bần cùng không có cái ăn. Xem ra nơi nào cũng vậy, cứ nghe đồ miễn phí là đồ xô tới. Hesi, xem ra tình hình vẫn chưa đến nỗi quá nghiêm trọng. Nếu thực sự ai nấy đều đói khát phải dựa vào quan phủ, thì cháo cứu tế chẳng được sạch sẽ, thơm ngon thế này đâu. Tỷ, tối nay muội ngủ cùng tỷ có được không? Được chứ, muội cũng đừng quá lo sợ. Chẳng qua là trong thành thiếu lương, ở Đại Chu này, ngoại trừ đến thị trấn nào mà chẳng có lúc như vậy. Thời gian này chúng ta vẫn nên hạn chế ra ngoài. Tỷ, khi nãy ở lều phát cháo, muội thấy nhiều đứa trẻ tai bị đông cứng, ngón tay đều sưng tấy vì lạnh. Nay chúng đến cái ăn còn chẳng đủ, chắc chắn chẳng có tiền mà bốc thuốc. Muội thấy trong kho của tướng quân phủ có rất nhiều thảo dược thông thường, muội muốn mang ra nấu trà thuốc trừ hàn. Dựng một cái lều bên cạnh lều phát cháo, chuyên cho bọn trẻ uống. Phát thuốc rất hao tổn thể lực và tinh lực, và lại dược liệu trong kho cũng không nhiều. Đây vật giá trong thành lại đắt đỏ. Muội đã suy nghĩ kỹ chưa? Thực sự muốn đi phát thuốc sao? Vâng ạ, tỷ có ủng hộ muội không? Nam khẽ mỉm cười. Kể từ khi Thiết Nhân gặp chuyện, đây là lần đầu thấy Hoa hăng hái như vậy. Tất nhiên là ủng hộ rồi. Muội về viết một bản kế hoạch đi, viết xong đưa ta xem qua, chúng ta sẽ bàn bạc cách thực hiện. Thế Hoa cô nương, việc phát thuốc này của thực là chuốc khổ vào thân. Phú thương phát cháo là để lấy danh tiếng, chúng ta lại chẳng phải người Lương Châu, vạn nhất thu hút sự chú ý, truyền tới tai người Vương gia, chẳng phải là dẫn xác cho chúng sao?
Theo tôi thấy, hay là cùng lắm là chúng ta giữ đủ phần ăn, đem số lương thực còn lại quyên cho quan phủ, coi như cũng góp chút sức mọn. Chút dược liệu này nấu được mấy nồi trà thuốc. Chỉ dựa vào mấy người chúng ta, đồ vừa bày ra đã bị cướp sạch sành xanh rồi. Hơn nữa, toàn là phú thương đi phát cháo, chúng ta đi phát thuốc chẳng phải là lộ liễu khoe của sao? Thế Hoa tức thì nản lòng, 4 người mà 2 người phản đối. Đang định lên tiếng, thì thấy ánh mắt Nam sắc lạnh. Nói cho các người biết không phải để các người tạt nước lạnh, mà là để các người nghĩ cách chu toàn kế hoạch. Nay bà tánh gặp nạn, chỉ riêng lòng trắc ẩn thôi. Các ngươi chẳng lẽ không nên ủng hộ Thế Hoa sao? Tiêu Hổ và Trường Anh cúi đầu, bị sư phụ mắng như vậy, nhất thời cảm thấy hổ thẹn khôn cùng. Tỷ cũng đừng nặng lời quá. Thực ra Trường Anh ca và Tiêu Hổ nói đều có lý cả. Hesi, muội cũng có lỗi, thời gian qua muội quá lời nhá, khiến các huynh ấy cũng học theo. Chuyện này cứ coi như rèn luyện đi. 4 người chúng ta đồng tâm lực làm tốt việc phát trà thuốc này, không cầu hư danh, chỉ cầu sau này không thẹn với lòng. Năm đó khi gặp nạn lũ lụt, chúng ta đến cái ăn còn chẳng có. Đại tỷ ngày ngày vẫn theo đại phu đi phát thuốc, đến cả những nơi dịch bệnh đại phu còn sợ, đại tỷ cũng dám xông pha. Các huynh phải hiểu cho tâm ý của đại tỷ. Tỷ ấy thực sự không nỡ nhìn người khác chịu khổ. Ơ kìa, ta nói này Thế Hoa, chủ ý này là muội đưa ra mà, đừng thấy ta mới mắng vài câu mà đã đứng về phía họ. Hi, là chúng con sai rồi. Sư phụ yên tâm, đã là đồ đệ của người thì không lý nào lại sợ việc. Bản kế hoạch kia con xem cũng chẳng hiểu. Cô nương cứ bảo con phải làm gì, con cam đoan sẽ hoàn thành mỹ mãn. Đệ nghe theo đại tỷ, Mục tỷ không cho đệ tổng quân là đúng. Đệ căn bản không xứng làm một quân nhân. Thế Hoa an ủi đệ ấy một liên chỉ vào bản kế hoạch, từng khoản giải thích cho họ, rồi lé nhìn Liễu Nam đợi lệnh của tỷ ấy. Tiêu Hổ, đây là 2.000 lượng ngân phiếu. Ngày mai đệ hãy tới các tiệm thuốc lớn trong thành thu mua dược liệu. Đừng mua loại đắt tiền, cứ mua loại trừ hàn phổ. Mua được bao nhiêu hay bấy nhiêu. Trường Anh, ngày mai đệ ở nhà cùng Thế Hoa, đem toàn bộ lúa mạch trong nhà ra xa. Tới lúc đó chúng ta sẽ làm bánh lúa mạch. Ta sẽ tới quan phủ một chuyến để báo cáo về việc này. Sự việc diễn ra suôn sẻ ngoài dự liệu của Nam hết lòng ủng hộ, không chỉ cấp cho một lô dược liệu, còn phải 2 nha dịch tới làm phụ tá cho Nam. Ngày hôm sau, lời thuốc đã được dự. Thế Hoa phụ trách việc phát thuốc, 2 nha dịch phụ trách trật tự. Tỷ đã viết thư cho Mục tỷ chưa? Tình hình giết mổ heo thế nào rồi? Tỷ đã viết từ mấy ngày trước, đợi thêm vài ngày nữa nếu không có hồi mai tỷ sẽ viết thêm một bức. Ôi, hôm nay một nửa số người đều đến từ các trấn và thôn làng khác. Nghe họ nói ở những xuân thôn xa xôi, có rất nhiều người đã bị chết cóng rồi. Họ lặn lội đường xa mới tới được Lương Châu thành, chỉ dựa vào 2 bát mì mỗi ngày để giữ mạng. Cũng may quan viên Lương Châu làm việc đắc lực, chỉ cần dân gặp nạn tới quan phủ đăng ký sẽ được sắp xếp chỗ ở. Yên tâm đi, chịu khổ thêm 2 tháng, xuân sang tuyết tan là sẽ ổn thôi. Nhưng lương thực của quan phủ sắp cạn rồi. Muội đoán họ cũng chẳng còn bao nhiêu lương dự trữ. Chẳng biết khi nào triều đình mới phái người tới. Chuyện này chúng ta lo lắng cũng vô ích. Mì và thuốc của chúng ta không còn nhiều. Tỷ định ngày mai bảo Tiểu Hổ đi Túc Châu một chuyến, thu mua một đợt với giá cao. Tỷ cứ yên tâm, chuyện này là do muội đề xuất. Nếu tiêu hết bạc của tỷ, sau này muội kiếm được sẽ trả lại cho tỷ. Nói bậy bạ gì đó, bạc kiếm được là để tiêu, tỷ đâu có tiếc rẻ chút bạc đó. Bản lĩnh kiếm tiền của tỷ mà muội còn không biết sao. Đừng nghĩ ngợi linh tinh, an tâm uống thuốc cho khỏe là được. Trước đây muội luôn nghĩ tự cường bang. Bọn trẻ ở cô nhi viện thật đáng thương, không phụ mẫu nương tựa, phải dựa vào Nam Phương để sống qua ngày. Nhưng nay so với lũ trẻ ở Lương Châu, ít nhất chúng cũng không đến mức không nhà để về. Tỷ không thấy những đứa trẻ từ thôn làng tới, gầy gò đến mức chỉ còn thấy mỗi đôi mắt. Y phục rách nát cũ kỹ, chẳng thể đủ ấm. Có người mẹ kia chia ổ bánh mì của mình thành 4 phần nhỏ, chia cho 4 đứa con. Con mình chỉ uống một bát trà thuốc. Muội quên đám trẻ sau trận lũ lụt năm đó rồi sao? Nghĩ lại Trường Anh khi ấy còn thảm hơn chúng. Các người đầy thương tích, đến nói cũng không nói được. Tại sao cuộc sống của bách tính lại khổ cực đến vậy? Lưu công tử bột ở đế đô thì nhàn hạ sung sướng, chỉ lo ăn uống không đủ tinh tế. Chúng xấu xa như vậy, nhưng sinh ra đã có vô số thứ tốt hưởng không hết. Còn bách tính đơn thuần lương thiện, dựa vào trời để kiếm ăn, dựa vào ân đức của triều đình để sống qua ngày. Vậy mà vẫn ăn không đủ no, mặc không đủ ấm. Rõ ràng đều là người, sao lại khác biệt đến thế? Vấn đề này mấy trăm năm sau vẫn chưa giải quyết được. Có người sinh ra đã chẳng biết cực khổ là gì, có người phấn đấu cả đời, đến một gian nhà cũng mua không nổi. Chúng ta cứ tận lực mà làm, giúp được ai thì hay người đó. Thế Hoa, đêm qua có phải Chu Tùng Ngọc đã đến không? Hắn lại dùng hương dược khiến tỷ ngủ say đúng không?
Tiểu vương gia thì ghê gớm lắm sao? Tỷ phải đi tìm Tần Vương, xem nhi tử ngoan của ngài ấy. Đêm hôm lại lẻn vào khuê phòng. Ha ha, tỷ bớt giận. Đêm qua muội cũng ngủ say, chẳng thấy huynh ấy đâu cả. Nghĩa là đêm đó hắn thật sự đã tới. Muội cũng không rõ nữa. Mùi hương trong phòng của thật giống hệt lại. Trong chiếc bát đặt đầu giường đêm nọ. Kiều tử thối này, hắn tốn bao công sức mà chẳng thèm nói với muội lời nào. Muốn làm gì đây? Diễn phim kinh dị chắc, thật tức chết tỷ mà. Ha ha, có lẽ huynh ấy chỉ muốn tới thăm muội thôi mà. Tỷ không quan tâm, lần này nhất định phải chất. Nếu còn dám có lần sau, tỷ nhất định sẽ đại náo chỗ Tần Vương. Tỷ, để muội nói cho, làm âm lên sẽ hỏng danh tiết của muội mất. Hắn tuyệt đối là cố ý, đúng là kẻ tiểu nhân vô sỉ. Chúng ta đi thôi, tránh xa tên đó ra. Cháu không nổi thì ta trốn vậy. Đến lúc đó tỷ sẽ tìm cho muội một gia đình tử tế để gả đi, chẳng thèm dây dưa với tiểu tử hoàng gia đó nữa. Tỷ bình tĩnh một chút được không? Muội còn nhỏ mà, chuyện xuất giá còn xa lắm. Tiểu vương gia đã đưa muội lệnh bài của Tần Vương phủ, đi lại không bị quản thúc, nếu gặp rắc rối còn có thể tìm phủ y che chở. Hắn đưa muội khi nào? Hôm nay nếu tỷ không nổi giận, có phải muội định giấu luôn không? Muội không muốn dây dưa với huynh ấy quá nhiều, dùng lệnh bài này lại nợ huynh ấy thêm ân tình. Cứ giữ lại đã, khi nào bất đắc dĩ muội mới dùng. Xem ra tiểu tử đó cũng có tâm, chuyện này tỷ tạm không truy cứu, nhưng muội phải nói rõ với hắn, không được có lần sau. Thật tức chết ta mà, ta sẽ viết thư cho Mục Như Yên, nói rõ tình hình này cho tỷ ấy biết. Nếu còn lần sau, ta sẽ đưa Thế Hoa về Trúc Kiều, còn nếu không được nữa, ta sẽ ra khơi, để Chu Tổng Vũ người có tìm nát trời cũng không thấy người. Đâu ngờ bức thư này lại dọa Chu Tùng Mộc khiếp phía, mà cũng là Mộc Như Yên kinh hãi. Tướng quân, Liễu cô nương có thuyền đội, tỷ biết không? Ôi, lần này nếu không phải vì tìm ta, muội ấy đã chẳng đến Hà Tây, mà sớm đã theo thuyền đội ra khơi rồi. Hi, tỷ thấy lời Liễu cô nương nói là nhất thời nóng giận, hay thật sự có ý đó? Nếu ngài chưa nói chuyện Vương Thục Thần âm thầm bị xử, thì là nhất thời nóng giận. Hiện giờ, em là có ý đó thật, họ đã thoát tội rồi, cần gì ở lại trốn Hà Tây hoang vu lạnh lẽo này chứ? Thậm chí họ hồi kinh cũng được mà. Còn một chuyện ta chưa nói với Thế Hoa, đó là trong vụ án của Vương Thế Tử, còn có một người khác giúp đỡ họ. Cháu trai Lý Quý Phi đến Lý Nguyên Tố. Tỷ biết vì sao hắn lại giúp Liễu cô nương không? Ha ha, tất nhiên là nhờ mị lực của tiểu lão bản nhà ta rồi. Hắn và Liễu cô nương là người quen cũ, chính hắn đã giúp Liễu cô nương trốn chạy. Ta có uy hiếp hay dụ dỗ thế nào, hắn cũng không chịu tiết lộ tung tích tỷ muội Liễu ra. Điểm này ta quả thực rất khâm phục hắn. Hồi còn ở huyện Phụ Dương, Lý Nguyên Tố đã giao hảo với tiểu lão bản. Chỉ là không ngờ hắn lại dám mạo hiểm như vậy. Ân tình này ta ghi nhận, sau này sẽ báo đáp. Chuyện này ngài đừng nói với tiểu lão bản và mọi người. Hi, ta hiểu mà. Mục tướng quân, lần này vất vả lắm mới tìm thấy Thế Hoa, tuyệt đối không thể để muội ấy lạc mất nữa. Lương Châu vẫn còn hơi xa. Ôi, không được, ta phải đưa người về Sa Châu mới được. Nay đang kịch chiến với Bắc Cương, bản tính Sa Châu đều bắt đầu di tản đến Túc Châu rồi. Và lúc này định cư cho họ ở Sa Châu hoàn toàn không thích hợp. Vạn nhất bị Bắc Cương đánh hơi được rồi uy hiếp, họ biết làm sao, ta có thể bảo vệ tốt cho họ. Thế Hoa bị ép phải sát nhân, ngài để người lại bảo vệ, chẳng phải họ vẫn bị truy sát sao? So với tin ngài, muội ấy tin tưởng tiểu lão bản hơn. Vậy thì nói xem phải làm sao để Vương gia ra mặt cho họ định cư tại Lương Châu. Tin rằng tin tức vừa truyền ra, Liêu sư gia sẽ là người đầu tiên tìm đến cửa. Chu Tùng Ngọc nghĩ đến những bài toán trong phòng Liêu sư gia, liền nhanh chóng tán thành ý kiến của Mộc Như Yên. Có điều như vậy, người bên đế đô cũng sẽ biết họ đang ở Hà Tây. Ở đế đô năng lực ta có hạn, nhưng ở Hà Tây này, ta chính là bá vương, ta tuyệt đối không để bất kỳ kẻ nào làm hại muội ấy dù chỉ một sợi tóc. Tiểu lão bản cứu mạng ta bảo vệ muội ấy là lẽ đương nhiên. Ngài lấy tư cách gì bảo vệ Thế Hoa? Nhìn Chu Tùng Ngọc đang trầm tư, Mộc Như Yên quay người rời đi. Liêu sư gia, mời vào, mau mời vào. Lần đầu thấy Liễu cô nương, lão hủ đã nghĩ, nếu sinh được đứa con gái như cô nương, đời này thật có phúc. Đáng tiếc đến nay công chưa thành, danh chẳng lập, em là tâm nguyện này khó thành hiện thực. Ngài đừng có lão hủ này lão hủ nọ, rõ ràng còn chưa thành thân, sao lại tự nhận mình ra thế? Có nữ nhi như ta cũng chưa chắc là phúc đâu. Bản lĩnh trong tức người khác của ta chẳng kém gì tiểu tử kia đâu. Hi, Liễu cô nương lão tới đây là vì chiếc kiệu 4 bánh kia. Năm đó tiểu thư chỉ đưa cho bản vẽ, chúng ta đã phải khổ công nghiên cứu hồi lâu mới tạo ra được, chỉ là tuổi thọ sử dụng hơi ngắn. Nhưng Mộc tỷ tỷ nói loại xe này dùng trong quân doanh rất tốt, vận chuyển vật tư nhanh hơn độc lân xa trước đây nhiều. Nhà đầu nhà người chắc chắn có cách khiến nó tốt hơn nữa. Đừng giấu giếm nữa, ta và Vương gia đều biết cuốn cơ bản toán thuật là do người viết.
Chuyện này chỉ có Từ viện sĩ và vài người trong nhà biết thôi. Lưu Sư Gia sao có thể biết được? Nếu đã như vậy, hẳn ông ấy cũng biết Mộc Như Yên là người học lỏm rồi. Ngươi lo lắng cái gì? Đây đâu phải chuyện gì khuất tất. Chính Từ viện sĩ đã bẩm báo với Tần Vương. Ngoài Tần Vương và ta ra, kẻ khác đều không hay biết. Con có thể không lo sao? Con đã nhận tiền của kim chủ rồi. Làm kẻ viết thuê mà bị lộ là trái khế ước đó. Toán học cao thâm như vậy nha, đầu ngươi còn ăn tường. Chẳng lẽ lại không giải quyết được vấn đề trọng tài của xe bồn bánh sao? Hôm nay ngài đến là để hỏi chuyện này à? Vậy tiểu nữ nói thẳng luôn, ngài về hỏi Mộc tỷ tỷ đi. Tỷ ấy sớm đã nghĩ ra cách rồi, chỉ là không tiện nói ra thôi. Lưu Sư Gia dĩ nhiên không cho đến khi Nam Nam đem giáo trình vật lý do ra trước mặt. Hi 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 hi. Tỷ tỷ, chúng ta khai Mộc tỷ tỷ ra như vậy liệu có ổn không? Ha ha, tỷ ấy ở trong quân, một không nhân mạch, vốn chỉ là một cánh, nhưng võ nghệ lại siêu quần, nếu thêm cả đầu óc thông tuệ hơn người. Khi ai còn dám trọng dụng tỷ ấy nữa, lúc này tiết lộ tin tỷ ấy học rộng tài cao, chỉ khiến bậc bề trên càng thêm coi trọng tỷ ấy mà thôi. Thế Hoa Hiểu ngay tức mỉm cười đi chuẩn bị cơm tối cho Lưu Sư Gia. Kể từ sau khi Lưu Sư Gia cầm được cuốn sách ấy, những gì mọi người viết trước đây đều là cha truyền con nối, thầy truyền đồ cái ngọn mà chẳng rõ cái gốc. Ngài khoan hãy xem đã, cuốn sách này không mất một năm nửa năm thì không xem hết được đâu. Tiểu nữ nói cho ngài hay, toán thuật chưa thông thì xuyên toán học cao thâm sẽ càng thêm vất vả. Nói vậy là một tướng quân đã sớm thông thạo toán học cao thâm. Hi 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 hi. Ý tiểu nữ là lần này ngài tới Lương Châu thời gian quý báu, đừng dồn hết tâm trí vào xem giáo trình. Tiểu nữ còn muốn thỉnh giáo ngài về tình hình chiến sự đây. Những phần cần cơ mật thì không cần nói. Lưu Sư Gia bèn thuật lại sơ lược cục diện chiến sự thường Nam Nam đối với chiến sự chẳng biết, không ngờ nàng lại có thể nắm bắt, hơn nữa lần nào cũng hỏi chúng vào chỗ. Điều này khiến Lưu Sư Gia vô cùng bèn nghiêm túc cùng nàng thảo luận. Hồi tiểu nữ còn nhỏ nghe phụ thân nói về cách đánh du kích lấy ít thắng nhiều. Lưu Sư Gia có nhã hứng muốn nghe qua không? Ta đương nhiên là có hứng thú. Liệu cô nương xin cứ nói. Địch tiến ta lùi, địch trụ ta quấy, địch mệt ta đánh, địch lui ta truy, chiến thuật du kích, nắm chắc phần thắng, tiến thoái nhịp nhàng, lấy yếu thắng mạnh, tập trung binh lực, tiêu diệt từng bộ phận, vận động chiến giữa lòng quân địch. Phụ thân nói chỉ cần vận dụng khéo léo, bất kể là du kích chiến hay chính quy chiến, lập thể chiến hay thiểm điện chiến đều có thể thắng lợi. Đánh trận thì là đánh trận thôi, sao lại lắm tên gọi thế này? Bình thường bảo đệ nghe giảng thì không nghe, giờ lùng bùng rồi chứ gì. Đến chiêu thức đánh nhau của trường Anh còn có tên gọi. Tại sao chiến tranh với bao nhiêu người tham gia lại không có tên cho được? Của đệ là quyền phủ, không phải chiêu thức đánh nhau tầm thường. Được rồi, mấy lời này đã thâu tóm hết bình thư chiến sách từ cổ chí kim rồi. Ta tự phụ là đọc sách không ít, nhưng chưa từng thấy cách luận chiến nào mới mẻ và trực diện như thế này. Hi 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 hi, đây là bản viết tay tuyệt tích mà phụ thân tiểu nữ vô tình có được. Nó đã được chôn theo ông ấy rồi. Tiểu nữ cũng là nghe ông nói từ thuở nhỏ. Học tốt toán lý hóa, đi khắp thiên hạ chẳng sợ chi. Tiểu cô nương vận dụng kiến thức hiện đại để luyện binh, lấy hóa học làm nước. Tiểu nữ xin mạn phép khảo sư làm sao để tiết tan thành nước nhanh nhất, lại làm sao để tiết kết thành băng nhanh nhất, làm sao để băng còn cứng hơn cả sắt. Tan tiết đương nhiên là dùng nước nóng, còn kết thành băng đương nhiên cũng là dùng nước. Những điều ngài nói đều là quy luật tự nhiên, không phải sức người có thể làm được. Tiểu nữ trái lại biết được cách dùng sức người để chế ngự băng tuyết. Có thể rắc muối lên tuyết, tuyết sẽ tan ngay trong chốc lát, nhưng muối quá đắt đỏ, tướng sĩ trong quân An còn chẳng đủ. Cách này em là không dùng được. Thời này không giống đời sau, muối rẻ như không, dùng để dọn đường điểm tuyết. Thực ra rắc vôi sống hoặc cho than cũng có tác dụng tương tự. Hai thứ này chắc là rẻ chứ à? Ha ha, nếu để cản bước tiến quân địch, có thể dội nước nóng lên con đường chúng phải đi qua, khiến mặt tuyết hóa thành mặt băng trong thời gian ngắn. Quân địch nhất định sẽ ngã ngựa tàn tác. Lưu Sư Gia lập tức mừng rỡ ra mà cái nhỏ này nếu dùng đúng lúc sẽ đóng vai trò quyết định đối với chiến cục. Vậy nếu muốn vượt sông tập kích bất ngờ, mặt sông đã đóng băng, dù là dùng ngựa, dùng xe trượt hay ván trượt, đều dễ bị quân địch phát hiện. Có cách nào để vượt sông không kèn không trống không? Hắc hắc hắc, tiểu nữ có một ý tưởng này, có dùng được không xin sư gia cân nhắc. Sư gia có biết đến hải băng đao dùng để trượt tuyết mùa đông không? Nếu huấn luyện riêng một toán tướng sĩ, lại mặc lên mình y phục trắng như thừa lúc sáng sớm hoặc hoàng hôn tầm nhìn kém mà qua sông, tiểu nữ nghĩ khả năng thành công là cực kỳ cao. Nếu nói về trượt băng, ta cũng biết đó là hoạt động mùa đông, được hoàng thất tiền triều yêu, nhưng loại giày đó căn bản không mang được lâu, chơi tối đa 1 canh giờ là không dùng được nữa. Chút thời gian đó không đủ để vượt sông. Ha ha, nếu con ở đây có một mẫu giày trượt băng kiểu mới, có thể dùng được trọn đời thì sao? Lưu Sư Gia vội vàng hỏi chi tiết. Nam trực tiếp ở ngay trước mặt vẽ ra một mẫu giày trượt băng vô cùng thời thượng. Ô, trên bao tay của một tướng quân cũng có thứ này, thật tiện dụng. Cái này chính là do Mục tỷ tỷ nghĩ ra đó. Đế giày là loại băng đao dạng ống bằng sắt. Băng đao này được cố định vào đế bằng bù đế lông. Ngon quá rồi, thì có thể tháo ra thay cái mới. Chỉ cần mang theo vài chiếc băng đao bên mình thì đôi hài băng này muốn dùng bao lâu cũng được. Liêu cô nương, ở đây có thể làm ra một đôi không? Công cụ không đủ, không làm được ạ. Nếu đôi cô nương trực tiếp chỉ dẫn thì thứ tạo ra chắc chắn sẽ tốt hơn nhiều. Liêu cô nương có nhã hứng tới xa trong một chuyến không?
Chẳng phải Sa Châu đang di tản bách tính sao? Tiểu nữ đi liệu có phiền hà gì không? Tới lúc đó các người sẽ được Tần Vương bảo trợ. Nếu thấy cuộc sống ở Sa Châu không tiện, muốn quay về Lương Châu lúc nào cũng được. Đa tạ lời mời của ngài, tiểu nữ xin được bàn bạc với người nhà đã. Đó là lẽ đương nhiên. Liễu cô nương, vương gia đang phiền lòng chuyện vượt sông. Có diệu kế hài băng đao này, ta muốn thực hiện càng sớm càng tốt. Chiều nay ta sẽ xuất phát về lại Sa Châu. Cô nương sau khi bàn bạc xong với gia quyến, có thể trực tiếp tới Tần Vương phủ ở Sa Châu tìm ta. Lệnh bài này cô nương cứ giữ lấy để thuận tiện đi qua các cửa ải. Nam Nam đón lấy xem thử. Chẳng ngờ nó lại giống hệt đã đưa cho Thế Hoa. Xem ra Liêu sư gia cũng rất coi trọng mình đấy chứ. Lệnh bài quý giá thế này cũng trao cho. Với bản vẽ hài băng đao, Liêu sư gia còn muốn mang theo giáo trình vận bị Nam Nam từ chối vì nàng đang dùng để dạy. Sau khi Liêu sư gia Nam Nam chưa nói ngay chuyện đi Sa Châu, chỉ bảo họ đi mua sắm ít đồ dùng trong nhà. Nơi này so với đế đô thật chẳng thể bì được. Mua mấy món đồ gia dụng ở đế đô chỉ cần một con phố là đủ. Ở đây chất lượng lại chẳng ra sao. Vải vóc toàn là hàng cũ tồn kho, vậy mà còn chẳng mua được. Lương Châu đã tồi tàn đến nhiều ngày rồi. Sa Châu em là đến 1/10 cũng chẳng bằng. Sư phụ, người nói gì vậy? Muốn gửi đồ tới Sa Châu sao? Nam Nam bèn đến ra mời họ tới Sa Châu, nói qua một lượt với họ. Đại tỷ, chúng ta đi thôi. Ngô tỷ đi rồi, đệ chẳng còn ai chỉ dạy nữa. Dẫu có đi, tỷ cũng không cho đệ nhập ngũ. Đệ biết trước kia theo tỷ học nghệ có chút nhàm chán. Nhưng thời gian qua mới nhận ra, binh pháp quả là một môn học vấn. Chẳng phải cứ võ công cao hay liều mình xông pha là có thể giành chiến thắng. Đệ đã hạ quyết tâm, sẽ theo đại tỷ học hỏi tử tế. Nghe đệ nói vậy, ta thực sự rất vui lòng. Sa Châu hiện đang giao tranh ác liệt với Bắc Cương. Nghe nói bách tính nơi đó đều đã di tản cả rồi. Chúng ta qua đó liệu có ổn không? Ý đồ đệ là lỡ như quân Bắc Cương công phá thành, chúng ta em rằng không còn đường chạy. Tới đó chúng ta sẽ ở trong phủ Tần Vương. Quân Bắc Cương vào được thành, dễ gì mà đánh tới tận cửa vương phủ. Tướng sĩ Đại Chu ta dũng mãnh hơn Bắc Cương vạn phần. Phen này vừa hay cùng chúng quyết một trận tử chiến, một phen quét sạch chúng cút khỏi sông Hoan Lơ, để chúng không bao giờ dám xâm phạm Đại Chu ta nữa. Tên tiểu tử thối này dám nói lời nhục chí khí, muốn ăn đòn chăng? Đến đầu đệ sai rồi, sư phụ tha mạng. Chúng ta đi Sa Châu là được chứ gì? Dù không ra được chiến trường, đồ đệ đứng ngoài hò reo cổ vũ cho chiến sĩ cũng được mà. Ha ha, kiểu hò reo như người ta cũng chẳng thèm đâu. Hai tiểu cô nương không quản đường xá xa xôi, thậm chí muốn đến nơi Sa Châu hẻo lánh, chỉ để đoàn tụ cùng một tỷ tỷ. Thế Hoa, chuyện đi Sa Châu muội thấy thế nào? Anh, muội cũng không rõ nữa. Lần trước Chu Tòng Ngọc đến tìm muội, tâm trí muội đã rối bời suốt mấy ngày qua. Nàng khẽ ôm lấy lời an ủi đã nói chẳng biết bao nhiêu lần, nhưng rào cản trong lòng, ngoại trừ chính muội ấy, chẳng ai có thể giúp muội ấy vượt qua. Tỷ, nếu là tỷ sẽ làm thế nào? Ở một đất nước xa xôi, có một vị kỳ nhân tên là Tiết Đình Nhạc. Ông ấy từng làm một phép thử thế này, đem một con mèo vào một bình chứa độc dược, cùng nhốt vào trong một chiếc hộp. Nếu bình độc vỡ, con mèo sẽ trúng độc mà chết. Nếu bình không vỡ, nó sẽ được sống sót. Bất luận con mèo sống hay chết, bất luận muội suy đoán tình hình trong hộp ra sao, đều phải mở hộp ra mới biết được kết quả. Ý thì là, kết quả phải tự mình đi tìm sao? Hi hi hi, ta chỉ kể một chuyện kỳ thú thôi, học được gì từ đó, phải dựa vào chính muội rồi. Tỷ, chúng ta tới Sa Châu thôi. Ha ha, tin tưởng ta, chỉ cần muội muốn, mọi chuyện ắt sẽ như ý nguyện. Hôm sau, Nam Nam và Tiểu Hổ bái biệt Phủ Y. Phủ Y không chỉ tặng họ rất nhiều lễ, còn muốn phái binh lính hộ tống họ đến Sa Châu. Nam Nam đã từ chối, nếu nói là do Tần Vương mời chúng ta, chắc chắn lễ vật của Phủ Y còn nhiều hơn nữa. Thật may là chúng ta không nói, nếu không, chẳng đợi đến được Sa Châu. Từ đây đến tướng quân phủ đã mệt chết rồi. Khi ấy Phủ Y đại nhân ắt sẽ phái binh sĩ hộ tống chúng ta. Từ Lương Châu đến Sa Châu, họ cầm theo lệnh bài của Tần Vương. Chỉ mất 3 ngày 2 đêm đã tới địa giới Sa Châu. Cho hỏi, Tần Vương phủ đi đường nào? Ánh mắt binh sĩ vô cùng sắc bén, rụt người lại. Xem kìa, đây mới đúng là tướng sĩ từng ra trận giết địch. Các người đến Tần Vương phủ có việc gì? Là Liêu sư gia của Tần Vương mời chúng tôi đến. Hai người các người dẫn họ tới Tần Vương phủ, cùng Liêu sư gia đối chất xem có phải khách của ngài ấy không. Nam Nam không muốn vì chuyện nhỏ này mà tranh chấp với binh, mặc cho hai người họ dẫn đường đến Tần Vương phủ. Tiểu Hổ không đợi binh lính tiến lên hỏi, đã nhanh nhảu cầm lệnh bài ra. Chúng tôi là người nhà họ Liễu, được Liêu sư gia mời từ Lương Châu đến, làm phiền vào thông báo một tiếng. Có phải Liễu cô nương đã đến? Sư phụ tôi chính là Liễu cô nương. Hai vị huynh đệ này là quý khách của Liêu sư gia. Hai người binh sĩ mặt không đổi sắc gật đầu rồi quay người rời đi. Binh lính của Tần Vương của nhiên khác biệt. Nhìn xem, binh lính ở đế đô toàn kẻ nịnh hót. Đối với bách tính nghèo khổ thì hống hách coi thường. Đây chiến sự đang lúc căng thẳng, chúng ta lại là những gương mặt lạ. Họ cảnh giác cũng là bổn phận mà thôi. Liễu cô nương đến rồi, ta cứ ngỡ phải một thời gian nữa các vị mới tới nơi. Hi hi hi, chúng tôi đến sớm quá sao? Không sớm, không hề. Nếu không đến, ta đã định phái người đi đón rồi. Chúng ta mau vào trong thôi.
Hi hi, mọi người chắc mệt lử rồi nhỉ? Chúng tôi nghỉ ngơi ở dịch trạm cũng khá tốt. Vậy thì tốt quá, mau theo ta tới chỗ thợ rèn, họ đang làm giày băng đao. Vừa hay cần cô nương chỉ điểm đôi chút, đã mấy ngày rồi mà vẫn chưa làm xong một đôi sao? Giày thì chế tác khá đơn giản, nhưng lưỡi dao mài mỏng quá thì không bền. Dày quá thì chơi không nhanh, thử đi thử lại nhiều lần vẫn không dùng được. Đội kỵ binh băng đao được huấn luyện đặc biệt. Tình hình tập luyện cũng không mấy. Có những binh sĩ trượt trên mặt băng vài vòng, đá ngã lấm ne bùn đất. Trượt băng chẳng phải ngày một ngày hai là giỏi được. Hơn nữa giày băng đao cũng chưa hoàn thiện. Chuyện này không thể vội vàng, cứ để họ tập luyện dần dần một thời gian xem sao không vội cho được. Ta đã bẩm báo kế sách này với Tần Vương. Ngài ấy vui mừng khôn xiết, lập tức cử một vị tướng quân khác phụ trách việc huấn luyện này. Nếu trong vòng 1 tháng có thể giúp băng đao doanh vượt sông thuận lợi, thì có thể tập kích đại doanh Bắc Cương. Cuộc đại chiến xuyên năm này cũng đến lúc kết thúc rồi. Hi hi hi, Lưu sư gia, tự dưng tiểu nữ cảm thấy mệt, đầu óc lại choáng váng. Hay là để mai tiểu nữ tới xem thợ làm được không? Liêu cô nương, tuy người phụ trách băng đao doanh không phải một tướng quân, nhưng cô nương cũng không nên lơ là như vậy. Đây là chuyện đại sự của Tần Vương, đồng thời cũng liên quan mật thiết đến chiến cục của một tướng quân. Nghe thấy có thể giúp đỡ một tí, Nam Nam lập tức phấn chấn hẳn lên. Sư gia, vậy là do tiểu nữ tính khí trẻ con, hiện giờ không có gì quan trọng hơn việc đánh bại Bắc Cương, chẳng gì quan trọng bằng chiến cục của Tần Vương. Các người canh giữ cửa phòng thợ rèn cho tốt, không cho phép bất cứ ai tiếp cận. Liêu cô nương, mời theo ta đến quân doanh diện kiến Tần Vương. Hi hi hi, ngài cứ đi, một mình đi. Tôi ở đây trông chừng tỏ họ chế tạo thêm nhiều một chút. Mọi việc đều nghe theo sắp xếp của Liễu cô thấy và học được ngày hôm nay, tuyệt đối không được tiết lộ nửa lời. Nếu không, sẽ bị khép vào tội phản quốc, xử tử nghiêm minh. Liêu sư gia có lệnh, bất kỳ ai cũng không được rời khỏi. Liêu sư gia nói là sợ thợ rèn lén học rồi chuyển ra ngoài. Cách tôi luyện này là do chính ta dạy, lẽ nào còn phải đề phòng cả ta sao? Để ta đi thử giày trên băng, đừng làm lỡ dở thời gian nữa. Hai tên hộ vệ này cứng nhắc như gỗ đá. Nam Nam vừa đói vừa mệt, thêm cái mệnh lệnh này của Liêu sư gia, cơn hỏa nộ không tự chủ được mà bốc lên. Các người cản thì cứ can ba, nhưng cũng phải mang chút đồ ăn thức uống vào đây. Bản cô nương lặn lội đường xa đến Sa Châu giúp đỡ, vừa tới đã bắt làm việc thì chớ, lại còn giam lòng người ta. Đi nói với muội muội ta muốn ăn mì thịt cứu, loại bát lớn ấy. Giọng của Nam Nam rất bên ngoài nghe rõ mồn một. Ha ha ha, để xem lát nữa người nói thế nào. Người ta đang lớn tiếng oán thán kìa. Người ta vừa mới tới đã bị người bắt làm khổ sai, không cho ăn uống lại còn bị các người cầm tù. Là do hạ quan nhất thời nôn nóng nên dặn dò, chưa kịp bảo họ rằng Liễu cô nương là khách quý. Vương gia, Liễu cô nương tính tình thẳng thắn, mong ngài đừng chấp nhất. Liễu cô nương là bậc kỳ tài, bổn vương sao có thể chấp nhất chứ? Liễu cô nương đã đòi ăn mì, hay là để ta phân phó ngự chủ nấu ngay một bát? Người hãy mau bảo nhà bếp làm một bát mì thịt cừu. Vương gia, sao ngài lại đến đây? Hy vọng tiếng gào thét khi nãy của mình không bị Tần Vương nghe thấy. Tần Vương nhìn thấy dáng vẻ của Nam Nam, chỉ hỏi giày băng đao làm đến đâu rồi? Bẩm vương gia, đều đã làm xong cả rồi. Tôi đang định ra băng thử xem sao. Trượt băng quá đỗi nguy hiểm, tiểu cô nương như cô nếu ngã thì phải làm sao? Cứ để người của băng đao doanh thử là được. Nam Nam nhìn Tần Vương, thấy ngài ấy có vẻ rất hứng thú với phương pháp, đợi ngài ấy hỏi, liền đem thuật luyện thép giảng giải. Dùng phương pháp này, chỉ cần đúc ra khuôn mẫu, bất kỳ binh khí nào cũng có thể luyện thành thép sao? Đương nhiên rồi, lại còn chế tạo vừa nhanh vừa tốt. Nhưng dân nữ nhận thấy, kiểu dáng binh khí này quá đơn điệu. Đầu tên này chẳng có, ngạnh móc, ngay cả ám khí đơn giản cũng không thấy. Vương gia, có nên mời người thiết kế vài loại binh khí lợi hại không? Tần Vương trầm mặc không nói, chỉ có đôi mắt là rạng rỡ tinh anh. Ha ha ha, nếu chiến sĩ Đại Chu đều dùng thần khí này, chúng ta chẳng khác nào như hổ mọc thêm cánh. Thật là trời giúp Đại Chu ta mà. Tiết khí Bắc Cương chắc chắn không bì được với thép này. Chỉ là không biết khi đối đầu với giáp trụ của bọn chúng thì sẽ ra sao nhỉ? Liêu cô nương nói chí phải thử cả giáp trụ nữa. Tần Vương hiểu ý, đâm thẳng kiếm vào người Chu Tòng Mộc. Tiểu vương ra sao rồi? Không bị thương chứ? Hi hi hi, không sao đâu. Kiếm pháp của phụ vương siêu quần, rất chuẩn xác. Vương gia, ngài muốn thử việc bảo người mang khải giáp tới. Nếu ngài lo khải giáp không tốt, thì cứ để Liêu sư gia mặc vào mà thử. Sao có thể vung kiếm thẳng vào người tiểu vương gia như vậy? Vạn nhất ngài ấy bị thương thì làm sao? Lão phu đâu có đắc tội gì với sao cô nương lại xúi vương gia vung kiếm vào lão chứ? À, hình như lão có đắc tội với cô nương thật. Có thể vì phụ vương thử kiếm là vinh hạnh của nhi thần. Phụ vương, thanh kiếm mới đúc này quả là thần binh. Truyền lệnh xuống, dốc sức rèn đúc thêm thần binh thép. Trong vòng 1 tháng, tất cả tướng sĩ đều phải có đao kiếm bằng thép trong tay. Lưu sư gia, phương pháp luyện thép này là cơ mật tối cao. Kẻ nào tiết lộ ra ngoài, xử nghiêm không tha. Nếu là cháy trùng thương, chỉ cần đúc đầu thương bằng thép là được. Nha đầu, còn pháp bảo nào nữa thì giao ra đi. Cái này phải tùy cơ ứng biến. Nếu không phải Liêu sư gia kéo dân nữ đi làm băng đao, dân nữ cũng chẳng nghĩ ra được. Vương gia cứ yên tâm, chỉ cần nghĩ ra món gì tốt, dân nữ nhất định sẽ dâng lên ngày đầu tiên.
Dân nữ đền cho ngài một bộ đem giáp rèn thành những miếng mỏng như vảy cá, dùng chỉ vàng ghép lại từng lớp, lại tôi qua thủy ngân, sẽ thành chiến giáp mà đao kiếm không thể chém thủng. Đa tạ Liễu cô nương, bộ ngưu lần giáp đầu tiên này xin lấy danh nghĩa cô nương dâng tặng phụ vương, để nó bảo vệ phụ vương, giúp người đại thắng trở về. Nam Nam được Chu Tổng Ngọc nhắc nhở, liền nhìn thẳng về phía Tần Vương. Hi hi hí, dân nữ dâng bộ khải giáp này vừa hay xứng với bảo kiếm của vương gia. Bản vương đa tạ Liễu cô nương. Nha đầu, ngươi cứ ở lại Tần Vương phủ đợi thắng trận rồi, bản vương sẽ tặng ngươi một món đại lễ. Nếu ngươi là nam nhi, bản vương nhất định phong ngươi làm đệ nhất mưu sĩ dưới trướng. Hi hi hí, dân nữ không tránh chức quan của Liêu sư gia đâu, ra hay là phong dân nữ làm tướng quân oai phong hơn nhiều. Tiểu cô nương này nhìn thì có vẻ ngây ngô, lời nói ra lại chứa đựng đại trí tuệ. Tùy tiện lấy ra một vật cũng có thể định rõ phương hướng. Lão phu thấy trong cuốn sách này, 3 vạn binh sĩ Đông Ngô Bạch Y Độ Giang tập kích Kinh Châu lại có thể thành công rực rỡ. Có phải Liễu cô nương từ sách này mà có cảm hứng, nghĩ ra cái dùng băng đao vượt sông không? Hi hi hí, đó là do Thế Hòa chép tay đấy. Bạch Y Độ Giang trong sách không phải là mặc đồ trắng đâu. Thời đó khi chưa có công danh, bà tánh thường dân đều tự xưng là Bạch Y cả. Thế Hoa cô nương có bằng lòng tặng sách này cho lão phu không? Lão phu muốn dâng lên vương gia xem, nên khắc bản in cuốn sách này để lưu truyền muôn đời. Tác giả là La Quán Chu, nhất định phải khắc cho rõ ràng. Liễu cô nương, việc huấn luyện bằng đao giành rất thuận lợi, đã bắt đầu diễn tập trên mặt sông rồi. Nhưng sớm tối sương mù dày đặc, tốc độ của bọn họ lại quá nhanh, rất dễ bị lạc phương hướng. Liễu cô nương có rượu ké gì không? Chẳng phải có la bàn sao? Cứ để người dẫn đầu cầm lấy la bàn, những người khác theo sau là được. Nếu sợ lạc đội, thì dùng dây thừng buộc vào tay nhau là được. La bàn quá lớn, lại phải đặt thăng bằng mới định được hướng. Bọn họ mang trên mình hàng chục cân binh khí giáp trụ, nếu dọc đường cứ phải dừng lại xem la bàn, em là vô cùng bất tiện. Hi hi hí, sư phụ, chẳng phải người có thể dùng một cây kim để tìm hướng sao? Lúc trước người nói khi nào rảnh sẽ dạy bọn con, cơ hội này dạy cho bọn con đi. Lời này là thật sao? Xin Liễu cô nương đừng ngại chỉ giáo. Tiêu sư gia đã nghe qua vật này chưa? Bất luận là kim loại gì, cứ lại gần là bị nó hút lấy. Châu Quân Y có vật này, gọi là Tử Thạch, dùng để trấn an, có hiệu quả trấn tĩnh an thần. Liễu cô nương cần thứ đó làm gì? Ý ngài là các người dùng Tử Thạch làm dược liệu sao? Đúng vậy, vậy cô nương định dùng nó làm gì? Lão phu sẽ sai người đi lấy một ít về ngay. Lấy loại đá nguyên bản ấy, đừng lấy loại đã tán thành bột. Trường Anh đi tìm Thế Hoa mượn vài cây kim khâu, Tiểu Hồ đi lấy những vật liệu khác. Tử Thạch nhanh chóng được mang đến. Thật nhớ Mộ tỷ tỷ, hồi trước chúng ta còn ở Nội Trạch, tỷ ấy chẳng bao giờ đến mà không báo trước ta. Hôm qua ta còn cùng một tướng quân tuần tra tường thành mà. Một tướng quân mấy ngày nay em là chẳng có lúc nào nghỉ ngơi đâu. Nam Nam bắt đầu dạy bọn họ làm chỉ nam châm. Cách làm thật ra vô cùng đơn giản, chỉ cần đem kim mài lên Tử Thạch vài trăm lần, rồi thả vào bát nước, lập tức một đầu chỉ nam, một đầu chỉ bắc. Cái này tiện nhất nhưng tác dụng không lâu, chỉ dùng được 1-2 ngày. Tôi sẽ vẽ bản thiết kế chỉ nam châm cầm tay, các người bảo thợ rèn làm theo, cái đó mới hữu dụng. Ôi, ta phát minh la bàn lại dùng để xem phong thủy. Người ta phát minh la bàn đều dùng để đi biển. Kết cục chiếm nửa thiên hạ làm thuộc địa. Hy vọng Tần Vương nghe chuyện này sẽ có chút linh cảm, giúp đất nước hùng mạnh hơn. Tỷ tỷ, cách này tỷ đã dạy Tần Vương chưa? Bọn họ sắp ra khơi, muội thấy rất cần chỉ nam châm đấy. Liễu cô nương, tại sao kim mài lên Tử Thạch lại có thể chỉ đúng hướng nam bắc? Nam Nam sắp xếp lại ngôn từ, cố gắng không đi ngược lại tư tưởng nho gia, và dùng phương pháp khoa học để giải thích. Chẳng biết một tướng quân tuần tra có cần chỉ nam châm không? Nếu cần tôi sẽ làm cho tỷ ấy một cái. Hi hi hi, có thứ này đương nhiên tốt hơn rồi. Tôi sẽ bảo thợ làm thêm nhiều chút, đến lúc đó mỗi tướng sĩ đều trang bị một cái. Đêm súng tuyết rơi bất chợt, Sa Châu vốn đã lạnh thấu xương, tiếp xuống lại càng lạnh hơn. Tiêu sư gia, là băng đao danh có chuyện gì sao? Hay là chỉ nam châm có vấn đề? Tiêu không phải, là ta có chuyện muốn nói. Mục tỷ tỷ, mọi người mau vào đi. Tiểu lão bản, băng đao danh huấn luyện rất tốt, lại có chỉ nam châm phân biệt phương hướng. Khâm Thiên giám đêm qua quan sát thiên tượng. 5 ngày sau mặt sông sẽ có sương mù lớn, rất thích hợp để bí mật vượt sông. Vương gia dự định phái 3.000 tướng sĩ băng đao doanh vượt sông trước, tiêu diệt lính canh, kiểm soát lòng sông, gây ra hỗn loạn, đánh lạc hướng đại quân Bắc Cương. Sau đó đại quân sẽ chia làm 3 đường vượt sông, một trận quét sạch Bắc Cương. Nhưng điều tỷ nói là quân cơ mật phải không? Sao có thể tùy tiện nói cho người ngoài biết như vậy? Vương gia vô cùng tin tưởng muội, nói cho muội cũng không sao. Kế hoạch của Tần Vương vạn phần chu toàn, nhưng mà chiến tranh chưa bao giờ có thắng lợi nắm chắc 10 phần. Trong Tần Vương phủ này có một mật đạo, sáng sớm 5 ngày sau, tỷ muốn muội đưa Thế Hoa và Tiểu Hổ vào mật đạo chờ đợi. Đợi tỷ đến đón các người ra ngoài. Nếu như tỷ mãi không đến đón, tỷ hy vọng muội vẫn giống như mấy năm trước, đưa cả nhà đi tới Đế đô. Muội nghe lời tỷ, yên tâm, bất kể Sa Châu có thành ra thế nào, muội đều sẽ bảo vệ Thế Hoa sống tiếp an toàn. Nếu tỷ có mệnh hệ gì, bất luận là 10 năm hay 20 năm, muội nhất định sẽ tìm mọi cách báo thù cho tỷ.
Nếu là lỗi của người Bắc Cương, muội sẽ giết sạch bọn chúng. Nếu là lỗi của người Đại Chu, muội sẽ hủy diệt cả Đại Chu này. Tiểu cô nương vì sự an toàn của đệ đệ không cho đệ ấy tổng quân, thậm chí còn hạ dược khiến họ hôn mê. Băng Đao Doanh chuyên làm việc ám sát tập kích, Tân Vương kia lại có trăm vạn hùng binh, ai thèm quan tâm đến cái đồ tiểu tử thối không nghe lời như đệ chứ. Dù không cho đệ ra trận, cho đệ ở lại thủ thành cũng được mà. Dù sao đệ cũng không muốn trốn dưới lòng đất đâu. Cho dù chỉ là đứng xem, đệ cũng muốn đứng trên tường thành mà nhìn. Trường Anh cao ta, huynh hãy nghe lời đại tỷ một lần đi. Tân Vương binh hùng tướng mạnh, thiếu một người như huynh đâu. Nhưng nhà ta thiếu huynh thì không được. Đệ không ở đây, huynh chẳng thể bảo vệ được sư phụ và Thế Hoa. Hứ, ta về trước đây. Sư phụ yên tâm, tối nay đồ đệ sẽ trông chừng đệ ấy. Ý, mau gọi đệ ấy lại, bảo là ta sẽ đưa đệ ấy đi gặp Tần Vương. Sư phụ, người định làm gì vậy? Thực sự để Trường Anh đi đánh trận sao? Người mau đi đi, khéo giờ này đệ ấy đang chuẩn bị lẻn đi rồi cũng nên. Tiểu Hổ không dám chậm trễ, liền quay người chạy đi ngay. Tam Nam bảo Thế Hoa rót sẵn trà nước, chẳng mấy chốc Trường Anh hớn hở chạy vào. Đại tỷ, tỷ đồng ý cho đệ tổng quân rồi sao? Ta đã suy nghĩ kỹ rồi, đệ một lòng muốn vì nước tận trung là điều đúng đắn. Tỷ không nên ngăn cản đệ. Ta đã bảo Thế Hoa đi mời Liêu sư ra rồi. Lát nữa ngài ấy sẽ đưa đệ đi gặp Tần Vương. Trường Anh vui mừng khôn xiết, mặt đỏ bừng vì phấn khích. Nào cuống chén trà đi, đợi lát nữa Liêu sư ra tới rồi tính tiếp. Đại tỷ nói xem đệ nên múa một bài quyền cho sư ra xem, hay là nên trượt băng cho ngài ấy xem đây. Sao cũng được, hay là đệ đọc binh thư cho ngài ấy nghe đi. Đệ đâu có giống Liêu sư gia là đi theo phò tá. Đệ là muốn ra trận giết địch mà. Sao tự nhiên lại thấy chóng mặt thế này? Đại tỷ, bao giờ Liêu sư gia mời tới? Hí, sắp tới rồi, chúng ta ra cửa đón ngài ấy đi. Trường Anh càng lúc càng mơ hồ, bỗng nhiên ngã lăn ra đất. Vào đi, đệ ấy đã ngất rồi. Mau đỡ đệ ấy vào mật đạo, đêm nay trong ngủ luôn ở đó. Ngày mai đệ ấy tỉnh lại thì đại quân đã đi xa rồi. Muốn đuổi theo cũng chẳng kịp. Tỷ, ngày mai Trường Anh ca tỉnh lại có trách muội không? Trách thì cứ trách thôi, còn hơn là để đệ ấy lén chạy đến quân doanh. Tiểu tử này quá tự phụ rồi, lúc nào cũng tưởng công phu của mình giỏi lắm, thực ra còn kém xa. Ta đâu có bảo là không cho đệ ấy tổng quân, đã bảo là rèn luyện thêm 2 năm nữa. Vậy mà đệ ấy cứ khăng khăng nóng vội. Ôi, đêm nay đồ đệ cũng ngủ ở đây vậy. Tỷ, chúng ta ngủ ở đâu? Ngày mai đã là ngày Băng Đao Doanh đi tập kích. Thế thì Tần Vương chắc chắn sẽ không xuất quân từ trong thành. Chắc là chia quân bí mật ra khỏi quan này rồi. Chúng ta có muốn xem cũng chẳng thấy được đâu. Mau dọn đồ đạc đi. Tối nay rời vào đây ở luôn. Đứng trên tường thành cũng không thấy được sao? Ngốc quá, chúng ta sao mà lên tường thành được? Ngày mai chắc chắn toàn thành sẽ giới nghiêm. Sáng sớm hôm sau, Trường Anh tỉnh dậy đầu. Đệ ấy chỉ ngơ ngác một lát, lập tức hiểu ra mọi chuyện. Hí, giờ đệ tỉnh lại cũng vô ích thôi. Đại quân đã ra khỏi quan này từ lâu. Đệ còn đuổi theo được sao? Vậy đệ sẽ đi thủ thành. Dù sao đệ cũng không trốn dưới đất làm chuột nhát đâu. Đệ hung dữ với ta làm gì? Có phải ta hạ thuốc mê đệ đâu? Là ta đã hạ thuốc đệ đấy. Sao nào? Đệ định báo thù tỷ mình thế nào đây? Đưa chìa khóa cho đệ. Không được đấy. Nam quay người đi về phòng. Trường Anh suy thổ huyết nhưng cũng chẳng làm gì được. Ở dưới mật đạo này cũng có cái lợi. Trời mãi không sáng, có thể đường hoàng mà ngủ nướng rồi. Tỷ, mặc kệ Trường Anh ca như vậy sao? Đệ ấy cùng lắm chỉ giận dỗi chút, múa vài bài quyền cho ra mồ hôi là hết. Đã có Tiểu Hổ ở đó rồi. Chờ Nam ngủ đủ giấc, Trường Anh cũng đã bình tĩnh lại. Vừa thấy Nam vào, đệ ấy liền quay mặt đi. Xin lỗi đệ, chuyện này là tỷ không đúng. Đệ có chí hướng, có hoài bão, tỷ không nên dùng cách này để giữ đệ lại. Tỷ hứa với đệ, đợi trận chiến này kết thúc, tỷ sẽ không bao giờ quản thúc đệ khắt khe nữa. Trong hàng này chỉ có 4 người nhà ta. Đệ còn giận dỗi với tỷ thực sự rất đau lòng. Ánh mắt Nam đầy vẻ chân thành và hối lỗi. Trường Anh cũng không nỡ giận thêm nữa. Đợi Mộc tỷ về, tỷ thực sự đồng ý cho đệ vào quân doanh chứ? Ta sẽ giao đệ cho tỷ ấy. Tỷ ấy bảo đệ làm gì, ta tuyệt đối không có ý kiến. Đệ không giận nữa, tỷ có nỗi khổ và toan tính của tỷ, đệ hiểu mà. Hí, đi thôi, chúng ta cùng đi dùng bữa nào. Tiểu tử này chẳng phải vừa thề tốt là sẽ không thèm nhìn mặt sư phụ nữa sao? Cái không bao giờ của đệ ấy chỉ được nửa ngày thôi à. Thôi 1 tháng nữa là đến sinh thần của Tần Vương. Chúng ta nên tặng lễ vật gì cho ngài ấy đây? Tần Vương thứ gì mà chẳng có. Sư phụ giàu có như thế, đến lúc đó cứ ra phố mua đại món gì là được mà. Ôi, sư phụ người sắp thành kẻ nghèo kiết xác rồi. Đồ mua ngoài phố ngài ấy không thèm, phải tự tay chúng ta làm mới được. Nam bắt đầu suy tính xem nên tặng thứ gì. Đây còn là cơ hội tốt để lấy lòng Tần Vương. Bao gọi Trường Anh đến đây, chúng ta cùng bàn bạc. Thế Hoa thấy đại tỷ đã phần trong lòng trở thấy nhẹ nhõm theo. Nam nghĩ ra một diệu kế đầu tiên, đó là tung một bức bản đồ Á Châu. Hí, Tiểu Hổ, Trường Anh, hai đứa đi học thêu thùa với Thế Hoa. Bao lâu thì học xong? Cả đời này cũng không học được đâu. Ngón tay này còn chẳng xỏ nổi kim, sao mà thêu được? Sư phụ, người bảo đồ đệ học gì cũng được, chứ xin đừng bắt con học thêu hoa. Đồ đệ thà theo Trường Anh tổng quân còn hơn là học cái này.
Hứ, biết bao bậc thầy theo thùa đều là nam tử đấy. Để hai đứa học mà làm như ướt ức lắm không bằng. Thôi bỏ đi, thứ hai đứa theo ra ta cũng chẳng thèm nhìn. Sư phụ, vậy đồ người theo thì có ai thèm nhìn không? Trêu tử thối này, ngươi nói gì đấy hả? Dám trêu chọc sư phụ. Triều Hổ ca muốn nói là đại tỷ sao không tự học theo đi. Tỷ các đệ theo chữ thập hơn bị giỏi đấy nhé. Chỉ là ở chỗ các đệ không có.